Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lợn con lên núi chơi hoang dã đột nhiên bị bệnh. Phía xa đột nhiên xuất hiện một áo khoác lông thú, hình bóng mờ trong chiếc mũ. Hắn đi về phía chúng tôi từ sâu trong rừng. Chú cùng đi lập tức sắc mặt trắng bệch. Chúng tôi đi theo dấu chân thỏ. Luôn gặp một người. Tôi vẫn chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra. Chú tôi ôm ngực tôi. Nói thật đi, tôi chưa bao giờ thấy chú tôi sợ hãi như vậy. Thế là tôi hỏi một cách kỳ lạ. Gì? Ôi, chính là cái mà bà của bạn luôn nói. Cái lão mo ăn trẻ con không nghe lời. Không, tôi cũng giống như anh ấy và con người. Im đi. Giọng nói của chú tôi không thể che giấu nỗi sợ hãi. Chạy nhanh hơn rồi. Ngay khi bước vào sân, anh ta nhanh chóng đóng cửa lại. Ông tôi cũng đi ra. Ôi, sao lại đổ mồ hôi? Mau đi nướng lửa đi. Đừng. Tôi thấy lão Mạc rồi. Bạn vào rừng già rồi. Khu rừng Cu Đò đã không ai vào trong hơn 20 năm. Bạn lại vào. Khu rừng già là khu vực cấm theo quy định bất thành văn của làng chúng tôi. Người trước đi nhầm vào, trực tiếp ở bên trong không ra. Cả làng lắng nghe phản ứng đau lòng của anh ta. Nửa tiếng, cũng không ai dám vào xem. Chú tôi và tôi đã mắc sai lầm lớn. Đuổi theo thỏ, sương mù không nhìn rõ thì vào. Làm sao bạn biết đó là lão Mạc? Hắn vươn tay vẫy tay với Tiểu Tuyết. Cánh tay đó dài gần 2 mét. Đó là cánh tay vẫy tay chạm vào cái nĩa. Có vẻ như nó dài như vậy. Rốt cuộc bạn có nhìn rõ không? Lão Mạc xuất linh tử là chuyện chết người. Sắp sang năm mới rồi, đừng nhầm lẫn, mọi người đều không thể yên bình đón năm mới. Thưởng thức suy nghĩ cũng trở nên không chắc chắn lắm. Ông tôi cúi đầu quay lại trốn một lúc. Có một khuôn mặt nặng nề, mọi người đóng cửa lại. Tôi đi tìm trưởng làng. Ai tới cũng đừng mở cửa. Ông nội lấy mấy kho báu sạc trong túi, sắp ra khỏi cửa rồi, trong nhà bỗng nhiên căng thẳng. Tôi cũng toát mồ hôi lạnh. Lão Mạc gần như là chỗ của chúng tôi, cơn ác mộng của mọi đứa trẻ. Chúng tôi luôn lưu truyền một bài hát thiếu nhi ở đây. Mắt đỏ mũi xanh, 4 móng cuốc lông, đi bộ, ăn sống trẻ con. Truyền thuyết nói lão Mạc cao hơn 2 mét, với đôi mắt màu xanh lá cây to bằng đèn lồng. Một bước có thể vượt qua 10 mấy mét. Thích buổi tối ra ngoài bắt trẻ con ăn. Hắn ăn từ trong ra ngoài, lấy ruột ra trước ăn xong, con người vẫn là một bộ da hoàn chỉnh. Sau đó lại rút từng cái một ra xương, đổ đi, tưới xong rồi dùng cỏ đỡ túi da lên, như người sống. Hắn đã để người đàn ông này ngủ trước cửa nhà, tự đứng bên cạnh. Người nhà mở cửa đi ra một người ăn một người, cho đến khi ăn hết nhà này. Cuối cùng xong thì đến nhà tiếp theo. Đứa trẻ nào cũng khóc, chỉ cần người lớn nói đừng khóc. Lão Mạc đến bắt bạn. Trẻ con không dám khóc. Vốn là sau khi lên tiểu học tôi không tin thật sự có. Lạnh lùng, tưởng đây là để dọa trẻ con. Nhưng tôi thấy vẻ mặt ông tôi nói với tôi, hình như có thật. Tôi hỏi bà tôi, có thật là lão Mạc không? Bạn đã thấy chưa? Thật đấy. Lão Lâm Tử bên kia hơn 20 năm trước có một thẩm gia ở. Có trẻ sơ sinh. Đến tối, hắn ra khỏi rừng. Lúc đó gia đình sinh đôi. Không có lão Mạc đó, ăn đến cặn bã cũng không còn nữa. Từ đó về sau trong làng lại có người muốn sinh con. Tất cả đều đi ra ngoài. Không có trẻ sơ sinh, anh ấy bắt đầu ăn từ khi còn nhỏ. Sau này mặc kệ người lớn trẻ con. Mỗi tuần anh ta đứng lên cao hơn cả nhà. Mấy thanh niên không phục hợp lại đi giết hắn. Kết quả là ngay cả túi da cũng không còn lại. Cuối cùng là cả làng cùng nhau dùng núi pháo kích hắn. Thi thể nằm đó. 8 người đàn ông mạnh mẽ mới có thể nâng anh ta lên. Phía sau đào hồ ném vào, đốt đi, muốn chôn cho. Đã hơn 20 năm rồi. Không thể thật sự có chứ. Mẹ, con nghĩ đó là... Tôi nhìn đầu tiên liền cảm thấy hắn không giống người. Bạn nói nếu hắn ở trong rừng già thì làm gì? Ngoài ra, tôi không biết ai trong làng chúng ta. Tôi chưa từng thấy người đó. Bạn muốn nói là người qua đường phải không? Cũng không đi được đến rừng già đâu. Tôi thấy anh ta phải cao 2 mét. Chúng tôi đang nói chuyện thì nghe thấy tiếng động lớn. Nhà trưởng làng vang lên tiếng pháo nổ. Ôi, bố tôi. Cây nhỏ kêu lên rồi chạy ra ngoài. Bà tôi kéo chú. Đừng ra ngoài. Không nhất thiết là do bố bạn đặt. Rất nhiều gia đình trong làng đều có kho báu sạc này. Làm thế nào các bạn có được cổ áo vừa rồi? Tôi đã trèo ra ngoài. Bà nghe thấy tiếng khỉ lập tức thở phào nhẹ nhõm. Vậy thì lạnh lùng quá. Ra khỏi rừng đều là do người dẫn ra. Hôm nay bạn bò ra ngoài, hắn không thấy các bạn là người. Vậy thì anh ta sẽ không đi theo. Tôi suy nghĩ một chút rồi nói bà. Sai rồi, hắn ra rồi. Hắn ở ngay sau chúng ta. Bạn thật sự thấy hắn ra khỏi rừng sao? Thấy rồi, không xa phía sau chúng ta. Chú.
đằng sau chúng ta. Phải, anh ta vẫy tay với tôi, hình như còn gọi tôi nữa. Chú mất đi màu máu trên mặt, ngồi trên băng ghế dự bị. Hết rồi, chặn chân năng lượng có thể nói chuyện. Thanh tinh, để mắt đến ai, nhà ai sẽ phải chết. Bà tôi vội hỏi tôi, ông ấy gọi bạn, bạn có đồng ý không? Chú tôi không cho tôi lên tiếng. Hơn nữa giọng nói của anh ta hơi đáng sợ. Tôi không đồng ý. Bà nội bảo tôi nhanh chóng cởi chiếc áo khoác cotton màu đỏ thay quần áo màu đen. Lạnh lùng nghe người ta không ăn xong không được thôi. Bạn không trả lời. Hắn không nhớ được giọng nói của bạn. Bạn đã thay quần áo. Chưa nói xong, tôi nghe thấy tiếng đập mạnh bên ngoài tường. Nghe là hàng hóa rất nặng. Bà tôi và chú nhìn nhau. Đưa tôi về nhà. Chú nhanh chóng gọi điện thoại cho nhà trưởng thôn. Lúc đó phương thức liên lạc còn chưa phát triển. Mọi người liên lạc đều dựa vào điện thoại cố định. Nhà trưởng thôn là cán bộ, nhà tôi là cửa hàng nhỏ. Cả làng chỉ có nhà chúng tôi và nhà trưởng làng có điện thoại. Ông Can. Trưởng thôn suy nghĩ trên điện thoại nửa ngày không ai trả lời. Chú vì chuyện này tay đều run rối, lại gọi lại điện thoại vẫn không ai trả lời. Bà tôi cũng bắt đầu cảm thấy sợ hãi. Lúc này trưởng làng không có ở đây. Vợ hắn cũng nên ở đây. Đây không phải đều phải làm cơm thường sao? Đây là tiếng bước chân. Đúng lúc nó dừng lại ở cửa khu nhà của chúng tôi. Tôi có thể cảm thấy nó có cái gì đó đang gõ vào bên trong. Cửa sân bị gõ rồi. Tay tôi run không ngừng. Chú cầm lấy con dao dựa và canh giữ sau cánh cửa. Ba người chúng tôi đều không lên tiếng, không thể nhúc nhích. Lại bị gõ cửa 3 lần nữa. Âm thanh nặng hơn. Chú mạnh dạn hô lên câu bạn là ai. Tôi là ông nội, là ông nội tôi. Tôi ngạc nhiên là ông tôi đã trở lại. Tôi chỉ muốn chạy ra ngoài và mở cửa. Ba của tôi kéo tôi lại. Đó không phải là ông của bạn, nhưng đó là giọng của ông tôi. Là giọng của bố tôi sẽ không nghe nhầm. Đây là tiếng ông tôi dạy học từ ngoài cửa. Mở cửa đi. Là lão Mặc xuất linh tử rồi. Chú tôi kéo chốt cửa ra sân. Muốn mở cửa thì khó, cố gắng nắm lấy bàn tay nhỏ bé của anh ta, nói chú, đó chắc chắn không phải là bố của bạn. Tin tưởng chính mình, anh ta không bao giờ gõ cửa 3 lần. Tôi nghe xong lông tóc nói thẳng, nghĩ đến lúc nãy nói, lão Mặc đem người xà cò đứng ở cửa. Bạn mở cửa ra ngoài sẽ bị ăn một miếng. Tôi run rẩy không kiểm soát được. Người ngoài cửa còn gấp hơn, mở cửa ra đi. Tôi nháy mắt với chú tôi. Lại chỉ vào thang, chú lập tức hiểu. Hắn nhanh chóng leo thang lên mái nhà để xem bên ngoài là ai. Một lúc sau, anh ta leo xuống, chân run rẩy. Sương mù quá lớn. Người đàn ông đứng dựa vào cửa. Trên mái nhà không nhìn rõ. Đây là cửa sân bị chụp nặng hơn sao? Chụp thêm 2 cái nữa hình như sắp bị chụp ngược rồi. Tôi nghĩ máu của tôi đã đông lại. 3 người chúng tôi không dám mở cửa. Không mở cửa cũng không dám. Nếu ngoài cửa là ông tôi, nếu không mở cửa, ông sẽ gặp nguy hiểm. Nếu không phải là ông tôi, chết chắc chắn là chúng tôi đây. Chúng ta phải làm gì? Lúc này cổng sân đã bị rung lắc rồi. Một bàn tay thò vào từ khe cửa để móc chốt. Ngón tay đó màu đen, hình như không phải của ông tôi. Mắt thấy sắp mở chốt cắm rồi. Chú lập tức đốt pháo chuẩn bị trước. Truyền thuyết kể rằng lão Mặc sợ tiếng pháo nổ lớn bùng nổ. Tay kia lập tức rút lại rồi. 2 giây sau, giọng nói của ông tôi đến từ bên ngoài. Đặt pháo gì vào ban ngày không lễ hội? Ba tôi nghe xong thở phào nhẹ nhõm. Là bố của bạn. Nói xong hắn liền định đi mở cửa. Lần này là chú cản bà nội rồi. Mẹ không đúng. Vừa rồi thò ngón tay vào khe cửa. Không phải của bố tôi. Đó là pháp sư. Bạn không thấy. Giọng nói này và lời nói này chắc chắn là bố của bạn. Bà tôi và chú vẫn còn tranh cãi. Tôi nghĩ rồi nói. Lúc ông tôi đi ra ngoài không phải là cầm súng sao? Chiến sao? Để ông ta đặt một cái là được rồi. Vậy lão đừng sợ thuốc súng chắc chắn không dám đặt hàng. Bà tôi lập tức phản ứng lại. Hắn đối mặt với cửa liền gọi. Bạn thả 2 của pháo. Từ từ lão Mặc lại vào nhà. Dây hút thuốc lá khô hút xong rồi. Lấy chút pháo nào. Hơn nữa giờ này đặt pháo gì vậy? Bên ngoài cửa truyền đến một giọng nói có chút thiếu kiên nhẫn. Thật sự rất giống ông tôi. Nói cũng có chút lý. Thực sự là bố của bạn. Hắn ở ngoài này cũng rất nguy hiểm. Cũng vậy, nếu thật sự là lão Mặc, cánh cửa đó cũng không ngăn được. Không ngờ, đây là bên ngoài đột nhiên truyền đến hàng xóm dì Triệu. Tiếng hét kinh hoàng. Lão Mặc vào làng rồi. Một tiếng hét, âm đuôi của âm thanh này run rẩy một chút rồi biến mất. Mở cửa ra. Cho bố bạn vào nhà. Tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng lại không nói được. Khi chú xông qua thì phải mở cửa. Tôi không giữ được. Cánh cửa mở ra và một chiếc ghế đen chặn cửa. Đúng là ông tôi đứng đó. Trưởng làng khiêng con chó đất nhỏ của nhà trưởng làng. Thần sắc của ông tôi có chút bối rối. Nhìn lại thì đóng cửa lại. Tôi cũng nhanh chóng bỏ ra khỏi đống than. Trưởng làng nói gì? Này, tôi không vào nhà trưởng làng. Tôi đã hét 2 lần trước cửa nhà anh ta, không ai trả lời. Này, con chó này nhất định phải nhảy lên người tôi. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Quay lại rồi.
tôi nói, nhìn từ trên mái nhà, sao bạn cao thế? Đó là con chó đang đứng trên vai. Ba và chú thở phào nhẹ nhõm, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Bạn đến cửa bao lâu rồi? Chỉ chưa đầy 5 phút thôi. Giọng ông tôi rơi xuống khi chú và ba người đều ngu ngốc. Ông tôi thấy sắc mặt chúng tôi đều không đúng. Xin hỏi chuyện gì đang xảy ra? Có một người đàn ông gõ cửa trước bạn. Giọng nói giống như bạn. Mặt ông tôi cũng thay đổi. Ma đầu bây giờ đều xuất hiện. Thứ này, hình như giống người có đầu óc rồi. Có thể học âm thanh của chúng ta ngay lập tức. Xem ra hắn thật sự muốn chúng ta chết. Ông, bà, các bạn nói lão mà kia tại sao lại để mắt đến nhà chúng ta? Cả thôn nhiều người như vậy sao lại nhìn chằm chằm nhà chúng ta? Ông tôi và bà tôi lập tức đổi sắc một chút. Bà tôi vừa muốn nói gì, ông tôi lắc đầu. Lúc này chuông điện thoại đột nhiên reng, muốn làm người ta sợ hãi như nhảy. Ông tôi nhặt lên, là giọng nói của trưởng làng. Hôm nay bạn đến tìm tôi, có chuyện gì vậy? Lão Mạc ra khỏi lăng lão rồi. Con của nhà chúng tôi nhìn thấy rồi. Nhà lão Triệu hình như cũng gặp được thôn trưởng cười nói. Ha ha ha, thật có thể là mù. Tôi vừa nhìn thấy nhà lão Triệu, người ta nấu cơm ở nhà. Nhưng vừa rồi tôi cũng nhìn thấy. Còn đến gõ cửa bên này sân của tôi nữa. Đó là đội khảo sát địa chất. Nghe nói bên kia rừng già có mỏ vàng. Chúng tôi có một đội thám hiểm. Đây không phải là tôi vừa từ thị trấn về, ha ha. Trên đây là nói với tôi chuyện này. Hãy để làng chúng ta hợp tác tốt với người khác. Kết quả mang thiết bị đến nhà bạn gõ cửa. Các người không chỉ không mở cửa, còn lấy phá nổ người ta. Ồ, điều này cũng không nói trước với chúng tôi. Làm sao chúng ta biết được? Ôi, đây thật sự là chùa Long Vương bị nước lớn cuốn trôi. Nói với đội thám hiểm đi. Ông tôi mời họ uống rượu sau để sửa đổi tội lỗi. Treo điện thoại lên, chú nói. Không có gì ngạc nhiên khi nghe bên ngoài là một sinh vật sống. Hóa ra là đội địa chất mang theo thiết bị. Ôi, không có gì lạ khi ngón tay đó đen như vậy. Là đội địa phương cũng không có gì đáng ngạc nhiên. Nhưng bà tôi đang đổ mồ hôi. Ông già có gì đó không ổn. Một người gõ cửa rõ ràng nói là do lão Mạc. Mở cửa ra. Làm sao có thể nói cái này? Ông tôi nghe xong cũng vội. Trưởng thôn có phải bị lão Mạc kia lừa không? Thứ này rõ ràng thông minh hơn. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Có hay không? Đó luôn là cuộc sống của một ngôi làng. Chú nhấc điện thoại là không tốt. Nhưng tay hắn đột nhiên dừng lại. Đừng đó, đường dây điện thoại bị ngắt. Rõ ràng vừa rồi còn đang nói chuyện. Nhưng chỉ trong 1-2 phút, anh ta bị đứt dây. Làm sao có chuyện trùng hợp như vậy? Trời sắp tối rồi. Tôi nghĩ thứ đó ở ngay bên cạnh chúng ta. Tôi có thể cảm thấy như không thấy. Tôi ra ngoài xem đường dây điện thoại. Lại đi tìm trưởng thôn. Nếu anh ta có loa, để anh ta hét lên. Mê mông, tin hay không thì tùy. Vẫn phải khuyên anh ta. Hãy để mọi người chuẩn bị. Nói rồi, ông tôi ra ngoài rồi. Tôi đột nhiên nghĩ đến gì Triệu liền hỏi bà tôi. Thím Triệu hét lên, chúng ta đều nghe thấy. Nhà hắn không có phản ứng gì sao? Lúc này người chết rồi. Già trẻ đã khóc từ lâu rồi. Nhà cô ấy ở ngay cạnh nhà chúng tôi. Không thể không nghe thấy. Chú cười. Trèo thang lên tường nhìn trộm. Sau một lát, chú lăn xuống thang. Mẹ, lão Mạc. Lão Mạc thật là ăn thịt người. Nhà lão Triệu, cả nhà lão Triệu giống như chúng ta rồi. Xếp hàng để anh ta lấy ruột ra tim gan ăn đi. Không một tiếng. Mặt tôi như tro tàn. Vậy lão Mạc ăn thịt người là người như vậy. Như đang mơ. Không biết đánh trả. Cho nên thường là một đêm ăn xong, mấy người đều không ai phát hiện. Đúng lúc này, la làng đột nhiên muốn nói chuyện với trưởng làng. Các đồng chí, giờ hãy nói 3 điều. Điều đầu tiên, Báo Tuyết làm đứt đường dây điện thoại. 2 ngày nay nhà ai cũng không thể gọi điện thoại. Điều thứ hai, lão Hoàn gia nói hôm nay nhìn thấy lão Mạc ra rồi. Mỗi gia đình tự chuẩn bị một chút. Ông già này sao lại bối rối thế? Lúc này không phải nên gọi mọi người đến với nhau sao? Sao còn để mỗi gia đình tự chuẩn bị? Và điều thứ ba, nhà lão Phương có đất ở phía sau núi. Gia đình già, nhà ông Tôn, nhà ông Vương, các bạn làm chủ, đến nhà tôi bên này. Biệt đội muốn chiếm đất của nhà các bạn. Mọi người đến đây hợp tác nhé. Bà tôi càng nghe mặt càng trắng. Chú hỏi chuyện gì đang xảy ra?
Bà tôi nói 5 cái này, tất cả đều bị bắn phá hơn 20 năm trước. Lại đốt nó trong hố của lão Mạc Đài. Không phải có 8 người sao? Còn có ông nội bạn, trưởng làng và nhà lão Triệu. Trong lòng tôi đột nhiên cảm thấy chuyện lớn không tốt. Có khả năng nào không? Trưởng làng không phải bị lão Mạc lừa đâu. Chú nhỏ nghe xong liền vội, bà tôi cũng gấp. Chú tôi nói, tôi đi gọi bố tôi, bây giờ tìm bố bạn chắc là muộn rồi. Bạn ở nhà xem hang động. Tôi ra đường sau tìm Hồ Đại Tiên. Hồ Đại Tiên là thế hệ chúng ta nổi tiếng xuất Mã Tiên, thời kỳ khó khăn rất lý tưởng. Chúng tôi nhất quyết đi cùng bà. Không ngờ vừa mới mở nhà, tôi nghe thấy có người gõ cửa. Bên ngoài vang lên giọng nói giận dữ của ông tôi. Trưởng làng của bà nội hắn không tin, còn triệu tập người để đào vàng nữa. Tôi đã mất mạng và muốn vàng. Chúng tôi vẫn không dám lên tiếng, bởi vì biết lão Mạc sẽ bắt chước lời nói của ông tôi. Hơn nữa còn hẹn với ông tôi gõ cửa mật mã. Nhưng vừa rồi chỉ có 3 tiếng gõ cửa. Chúng tôi cũng không dám gợi ý, cũng không dám động đậy. Lúc này ông tôi tự nhủ, tôi tức giận quên mất rồi. Tôi quên mật mã rồi. Nói xong trên cửa vang lên 3 tiếng gõ cửa nhẹ. Tôi vui quá nên muốn lên đó mở cửa. Dù sao cũng giữ tôi lại. Ông nội ngoài cửa đang gõ cửa dữ dội. Bà nội lại kéo tôi không cho tôi mở cửa. Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra. Ông già, chờ một chút. Đại trụ nhị trụ đang chặt chân heo. Tôi đang rửa mặt. Chờ tôi rửa tay xong sẽ đến mở cửa. Nhanh lên, trời tối rồi. Ông nội nói xong, bà tôi và chú tôi đều sợ hãi. Đại trụ nhị trụ là tên đệm của chú tôi và bố tôi. Họ không có ở nhà. Nếu đúng là ông tôi không thể không biết. Bà tôi ra hiệu cho chúng tôi. Chúng tôi lặng lẽ trả lại cho mẹ trong nhà. Đó thật sự không phải là ông tôi sao? Chắc chắn là không. Bạn không nhận thấy 3 tiếng gõ cửa lúc đầu giống như buổi chiều phải không? Vậy thì sao? Lát nữa tôi sẽ thu hút sự chú ý của anh ấy. Bạn đạp thang lật mái nhà rồi chạy. Mau đi tìm Hồ Đại Hiệp, nếu không tối nay sẽ chết hết. Vậy ông tôi chết rồi sao? Tôi không nói gì cả. Nhưng dây thần kinh rõ ràng là hơi tối. Vô dụng, bà tôi đồng ý, đừng vội. Ông già chết tiệt, sao lại vội vàng như vậy? Không thể đợi tôi sao? Người ngoài cửa nói đi chậm lại. Thật giống ông tôi. Bà tôi dùng một chiêu dẫm dẫm một bậc thang. Ôi, ngã chết tôi rồi. Tôi không dậy được. Đông tử, trụ tử, đến giúp tôi một tay. Chú đã trèo lên mái nhà rồi. Tôi đồng ý rồi chạy tới. Tôi cứ khóc mãi. Khóc đi, vừa lén vào trong nhà, đóng cửa lại. Sau một thời gian, không có tiếng động ngoài cửa, nhưng có một luồng tâm khí cỏ nước bay tới. Mùi hương trong rừng già rất thơm, tâm khí càng ngày càng nặng. Tôi biết anh ta đang ở đây, mùi hôi ngày càng gần hơn. Lúc này cửa lại bị gõ. Tôi đến đây với Hồ Đại Tiên. Là tiếng của chú, nhưng nước trong không khí vẫn còn đó. Bà của tôi bảo tôi đừng mở cửa. Chú cũng không vào nhà. Hắn và Hồ Đại Tiên bận rộn trong sân, hoặc thắp sáng cái gì đó. Lát nữa, Hồ Đại Tiên đang hút dưới đống củi trong sân. 2 thanh củi cháy lên. Hắn đang ở trong sân vừa lẩm bẩm. Một bên trời lên, không còn mùi nữa. Tôi mở cửa để cho chú vào. Nhưng vừa mở cửa, một cái bóng khổng lồ chiếu xuống. Tôi bất động. Chỉ thấy cái bóng trong phòng xuất hiện chân dung. Lông dài đen, tóc trên đỉnh đầu rũ xuống như một cái mũ. Đôi mắt màu xanh lá cây thật sự to như vậy. Hắn một mắt nhìn chằm chằm vào tôi, mà Hồ Đại Tiên đã sớm rơi vào máu đổ, mà chú ngây ngốc đứng ở phía sau hắn. Tôi như bị mê hoặc, không thể cử động, không thể lên tiếng. Mắt thấy chân hắn mềm xương, giống như tôi và bà của tôi đi qua. Bà chỉ định nhắm mắt lại, nhưng lão mà không ăn thịt chúng tôi, chỉ là đẩy ba chúng tôi lại với nhau. Đi về hướng rừng già, tiểu Hồ của tôi lại phát béo lên. Tôi rất muốn gặp ai đó có thể cứu chúng tôi, nhưng cả làng thật yên tĩnh lạ lùng. Ngay cả tiếng chó cũng không có, giống như cả làng cùng nhau ngủ chết vậy. Lão Mạc cứ đuổi chúng tôi ra ngoài rừng già. Hội trường tổ tiên cũ ở đó. Sau đó, ông già đó thực sự đã nói chuyện với bạn. Giết mẹ tôi, cho nên tôi cũng giết hắn. Những người hại mẹ tôi đều ăn thịt cả nhà họ. Nhưng ông của bạn đã tha cho mẹ tôi. Nhưng đứa trẻ, chú tôi cũng tha cho con của ông ấy. Ba của bạn đã cứu tôi, nên tôi đã cứu các bạn. Cứu chúng tôi. Lúc đó tôi không biết anh ấy muốn nói gì, nhưng tôi sớm biết điều đó có nghĩa là gì. Lúc đó nói xong những lời này, lão Mạc trực tiếp nhảy vào rừng biến mất rồi. Ngay sau đó là trời đất sụp đổ. Một trận động đất rất mạnh. Cả làng bị động đất, ngay lập tức biến thành một đống đổ nát. Nhưng điều kỳ lạ là chỉ có ngôi đền tổ tiên cũ kỹ này mà chúng tôi đang ở không bị hư hại. Trận động đất này quá mạnh. Cả làng không thể tìm thấy toàn bộ cánh tay, người sống toàn bộ chân. Đội cứu hộ chính thức đã vào, ít hơn 1/5 trong số 136 người sống sót. Và ngôi đền chúng tôi mang theo, đây là tòa nhà duy nhất không bị phá hủy bởi trận động đất. Lúc đầu nã pháo vào 8 nhà của lão Mạc trong làng, ngoại trừ 3 chúng tôi.
Những người khác thậm chí không thể tìm thấy thi thể, chính thức cho rằng tất cả đều là do thiên tai. Khi chú tôi nói với nhóm công tác rằng có Lã Mạc giết người, nhóm công tác nghiêm túc chỉ trích anh ta, nhưng chỉ chúng tôi biết những người biến mất đã đi đâu. Có thể bị ảnh hưởng bởi chuyện này. Tôi học chuyên ngành văn học dân gian ở trường đại học. Tôi đã cố gắng tìm kiếm dấu vết của Lã Mạc. Tôi ở Sơn Hải Kinh, trong kinh Tây Sơn nhìn thấy một loại thần thú. Nó được gọi là báo hung dữ. Trong Sơn Hải Kinh và sách cho rằng báo hung là báo Mạc. Một con vật giống báo tên là Mạc. Tôi lại nhìn thấy trong dân gian. Kinh Sơn Hải ghi lại một loài động vật kỳ diệu. Thời mộng thú còn gọi là mạnh mạc. Mạnh mạc lấy giấc mơ làm thức ăn. Có thể tạo ra giấc mơ, có thể nuốt chửng cơn ác mộng, có thể tái hiện giấc mơ. Sau đó sống đến 88 tuổi. Bà ấy luôn khỏe mạnh, ngay bà ấy đi dường như có cảm ứng. Trước mắt đột nhiên nhìn chằm chằm cửa phòng. 3 tiếng gõ cửa. Âm thanh này đã 20 năm rồi không nghe thấy. Tôi không hét. Tôi quay đầu lại, cửa mở rồi, Lã Mạc đứng đó cười nhìn tôi. Một thời gian tôi không biết liệu tôi có thực sự sống được 20 năm không.